Dễ giàu gì mà được đứng gần núi như vậy. Hello, mình đang ở Scotland. Gần núi. Nhìn những ngọn núi nè. Quá xá đẹp luôn. Đây là mỏm núi cao nhất của Scotland nhá. Đây này, cả nhà nhìn nào. Cỏ còn bay được đến Scotland đây này nhá. Trời mưa mà kệ trời mưa. Đèo cao mà kệ đèo cao. Tôi đỉnh. So quite a sight. Hello, xin chào cả nhà. Hôm nay bọn mình đi tour, đi thăm cảnh đẹp Scotland, nước Anh nha cả nhà. Bây giờ mời cả nhà cùng theo chân mình đi nha. Rất là đẹp luôn. Hello cả nhà. Hôm nay là ngày thứ 3, tàu đang cập bến Scotland. Bọn mình đi tour. Giờ đang đi xuống tàu rồi. Để đi thăm Scotland. Hẹn gặp lại các bạn nha. Đây, chiếc tàu muốn đi là có tên là Sky Princess. Vĩ đại luôn. Quá trời luôn. Như một cái thành phố massive. Gió quá. Đây là nguyên một đội của mình đang đi ra để đi xa khẩu rồi người ta chở đi thăm Scotland. To navigate the water safely. But at the end of the 18th century, they dredged a deep navigable channel down the side for the next few miles until we reach a large bridge called the Erskine Bridge, which will be crossing over onto the north bank, and then Douglas did suicide by jumping off the bridge. So these high barriers were erected as an anti-suicide precaution. There's a rather pretty rainbow that's right over Old Kilpatrick there. Quá đẹp luôn. Đi ngang cái cầu gặp lên đầu à. So written, but it was by the man who was about to die the next morning. So quite a sight. And we're now making our way. Village was as we see it now, was basically built in the coming up. Next on the left is the Loch Ness Hotel, which is actually run by the estate company, and they do a very decent lunch here. Dài lao. Hôm ai đem nó gì? Thời gian eo hẹp. Bây giờ mình chỉ đi được một tí thôi. Cả nhà ơi, hiện tại là xa khâu thuyền rồi. Group của mình là đang ở dưới, đang ở đất Scotland nha cả nhà. Xung quanh đây là núi đồi. Xung quanh đây là núi đồi thôi. Bây giờ chỉ có nửa tiếng để đi dạo ở đây. Đây có một ngôi làng nhỏ nha. Ngôi làng nhỏ ở Scotland.
Đây là shop hình thôi. Xa kia là đồi nhỏ xinh xinh. Đẹp, đá chắc. Đây là cái ferry này. Ferry là mình đi ra sông. Đi qua bên sông. Qua bên sông giống như ở post 1 có cái ferry đi qua đảo. Quái vật nó lên ở đấy hả? Hôm nay chúng ta chạy dọc cái bờ sông này không? Uống cà phê nhỉ? Cái phà ferry bến cảng ở đây. Mình xuống đây mình ngó là được rồi. Ferry đó, ferry cả nhà đẹp chưa? Các bạn ơi, tại ngôi làng nhỏ này cách đây 1.500 năm về trước thì tại ngôi làng nhỏ này, cái con sông này đây là có một con quái vật đã xuất hiện tại nơi đây, và bây giờ là có di tích lịch sử của nó rất là nổi tiếng của Scotland, nước Anh nha cả nhà. Bây giờ mời các bạn sẽ theo chân mình sẽ dẫn các bạn ra tận cái bờ hồ mà nơi mà con quái vật đã xuất hiện cách đây 1.500 năm về trước. Mình sẽ đưa hình con quái vật lên cho cả nhà coi nha. Đây là bên cạnh bờ hồ là con quái vật đã xuất hiện đây cả nhà. Xong nha cả nhà. Có 18 15 năm đó khác. Say welcome to Scotland. Vào cái này tắm cũng được quá anh à. Hàng kìa. Welcome to Scotland. Tắm rồi, hai nào đây tắm kìa Long. Tàu về, phải vô. Welcome to Scotland cả nhà. Rainbow nữa kìa. Sapunka. Rainbow kìa, rainbow. Rainbow, yeah. Rainbow chưa? Wow, cả nhà nhìn này. Rainbow kìa Long, quay phim rainbow kìa. Đẹp nữa, đẹp nữa, đẹp nữa. Chị đứng đó nè, cái đó nó hầm bấm cái này là có. Này sao? Ấn cái trắng này là chụp. Ok, sao? Nhào vô. Nhào vô, nhào vô. Nhào vô anh Nhung. Nhào vô. Mẹ này mình nhào vô. Thấy rõ không? Chị Thu, please. 6 phút nữa nha, Vĩ Trang. 6 phút nữa. Ôi, thấy đó rồi. Rồi, chị Trang, rồi cấp bấm vừa quay không? Trắng, ấn cái nút trắng. Đó không? Sắp nào. Rồi, ok. Thấy không? Rồi vô chụp người ta đang chờ, ta chụp kìa. Wow. chụp cho mình con tên Nga cái nhỉ? Vô đây chị chụp cho. Là nó mổ ấy. Mổ đấy nè, mà mấy con bên này hiền mà. Không có đây đâu. Gì đấy? Xóa đi. Down Loch Lomond, we're shortly about to pass under the line of the West Highland. Thời gian rất là eo hẹp, bây giờ bọn mình đang đi
tới thăm ngọn núi cao nhất của Scotland, nước Anh nha cả nhà. Mời cả nhà cùng theo chân mình nha. North of Fort William is generally a kind of northern end of the line. This is us just coming up to the bridge over us now. And this afternoon, ladies and gentlemen, down to our left here, along and come back the other side. Now those mountains that you see up to our left and the other side, unfortunately, again, their summits are shrouded in from the central belt to get to. Hence the name the Aracher Alps. So we're just coming around the top of it now. This is, as I say, salt water. It's tidal water. And the tide has pretty well come right in at the moment. And there you can see it's very, very straight. And because it's so long and straight, until I think the 1980s, the Royal Navy used to use it as a range for testing torpedoes. I don't think they do so any longer. They haven't done for, 30 or 40 years. Not sure where they test their torpedoes now. But we will pass by a couple of jetties to our left, rather ruined and abandoned looking jetties, which were originally part of the torpedo testing facilities. So we're not going to stay in Loch Longside for too much longer, folks. A little bit further ahead, we are going to be doing jetties I was talking about on the left. So just as we approach these holiday cabins coming up on the left, this is where the road is swinging inland. Commercial forestry plantations. And of course it's nowadays very heavily involved in all sorts of nature conservation activities as well. The full Highland effect, you almost feel that the hills are going to topple over on top of you. It's quite an eerie and awe-inspiring. Breathes there the man with soul so dead, who never to himself had said, "This is my own, my native land," whose heart of ne'er within him burned, as home his footsteps here turned from wandering on a foreign strand. If such there breathe, go, mark him well, for him no minstrel raptures swell. High though his titles, proud his name, boundless his wealth as wish could claim, despite these titles' power and pelf, the wretch, concentered all in self, living shall forfeit fair renown, and doubly dying shall go down to the vile dust from whence he sprung, unwept, unhonoured, and unsung. O Caledonia, stern and wild, meet nurse for a poetic child, land of brown heath and shaggy, land of my sires, what mortal hand can e'er unsign to thy rugged strand? So you know something, old Walter Scott could string a couple of words together when he put his mind to it. Now we are now going to be stuck in traffic for a week. So for the last, oh goodness knows, umpteen years, they have been working to try and strengthen the defences on the hillside to prevent on these hillside anti-rock defences.
And the result is that there's single line traffic and traffic light control ahead. So it may take us a wee while to get past this next little stretch. But we will be able to inspect at close huge steel meshes or nets down the side of the hill, hoping to catch any straying boulders as they tumble down to the bottom of the valley. And the other is that they have excavated large ditches or trenches at some trên nhìn xuống đẹp cho cả nhà. again with the hope that any boulders crashing down will fall into the trench rather than block the road. But the road has been, that is open for use when there is a blockage on this road. But that is a single track road, so the traffic has to be convoyed through it. So it's not really any advantage in what we've got just now here. Đẹp không cả nhà? Scotland nha. I was wondering if you'd mind playing the pipes at her funeral. And the piper didn't know this old lady, but he said, no, I'd be only too pleased to help. I'm very flattered that you thought to ask me. So a few days later came the day of the funeral, and the piper had never been to this particular graveyard before, so to cut a long story short, he went to the wrong one. By the time he realised his mistake and found his way to the right graveyard, he was well over an hour late for the service, and it was clear when he arrived that the funeral party had long since dispersed, no sign of the hearse or the family or anything. So he started to feel really rotten and guilty about this. You know, I've let my friend down, I've let his family down, I've let myself down. This just couldn't be any worse. But as he looked inside the gates of the graveyard, he saw just within the gates what looked like a freshly dug grave that hadn't been fully filled in yet. And sitting by the grave were two of the grave diggers having their lunch. So he went in at a slightly closer look, and sure enough, there's this grave only half filled in. So he thought to himself, you know, I said I would play the pipes at this old lady's graveside, and I'm jolly well going to do it. So he got his pipes out of the car, tuned them up, and he started walking up and down beside the open grave, playing all the... And the piper said, well, if I can, sure, what is it? And his friend said, my catch at the back of his throat, and he became aware that the tears were trickling down his cheeks, and he looked over, and here the two gravediggers were wiping the tears away from their eyes as well. She freaks out and says, I can't believe you just said that. Go tell your gran what you just said. The boy goes to his gran and says, look, Gran, I'm Scottish. She freaks out, slaps him across the head and says, go tell your dad what you just said. The boy goes to his dad and says, look, Dad, I'm Scottish. His dad goes ballistic then and says, I can't believe you just said that. Now how do you feel? The boy says, I've only been Scotch for 5 minutes and I hate you English already. Oh well, there you are. Giống cái cây Noel mình bị trứng á. Nào tới mùa Noel lên đây bớt cây đây bị trứng. By the way, folks, this is where they're excavating, or already excavated, some of these deep, wide trenches at the side of the road to catch any falling. Sửa đường mà. Ôi trên cao nhìn xuống nè. So here you see where they're currently working, folks. Đẹp quá. Ôi trên cao sợ quá vậy. And it looks a little bit on the damp side at the moment, so if you prefer to stay in the coach, that's fine. But if you want to, then this is your chance. But we are running quite late because we were late away from the ship. So we'll keep this pretty short if you don't mind. 10 minutes absolute maximum. Well, looks like we're the first coach, Gary.
Wow, nó ngoan về ơi trời. Cháu kêu thêm một cái. Ghế dầu gì mà mình được đứng gần núi như vậy hả? Ghế dầu gì mà được đứng gần núi như vậy? Hello, mình đang ở Scotland. Gần núi. Nhìn những ngọn núi nè. Quá xá đẹp luôn. Đây là mỏm núi cao nhất của Scotland nhá. Đây này, cả nhà nhìn nào. Cỏ còn bay được đến Scotland đây này nhá. Trời mưa mà kệ trời mưa. Đèo cao mà kệ đèo cao. Tới đỉnh. Mây mù kìa. Đó. Đứng vô đi chị chụp nhá. Nãy là xe khâu đi bên đường đó cả nhà, chạy ở trên đó đó, sát vách núi luôn, nhìn xuống đèo nè, rất là sợ luôn nhưng mà đẹp lắm cả nhà ơi. Đó. Rất là vui sảy vì mình đã được đi đến đây, cảnh đẹp của Scotland. Vườn jetties I was talking about on the left. Đúng cái đầu. Kết thúc sau một chuyến đi, bọn mình về sửa soạn, bây giờ đang ở dưới sảnh chuẩn bị đi ăn nhà hàng tiếp. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ. Xin hẹn gặp lại các bạn video kế tiếp.